Trời, hối hận quá anh em ơi. Tiết kiệm tiền con tí tôi mua Samurai về tôi sơn mà nó rẻ mà nó đẹp quá. Tôi mà biết sơn ở nhà bằng Samurai mà nó rẻ nó đẹp như gì ha, là tôi mua về tôi sơn lâu lắm rồi. Anh em nào mà muốn sơn cái màu xanh Tosca này tham khảo quá trình sơn của tôi nha.